Mắc bẫy dư giả, chàng trai 28 tuổi từng kiếm 55 triệu trên tháng giờ sống trầm luân trong nợ nần thẻ tín dụng. Với những người không có đủ tỉnh táo và bản lĩnh, thẻ tín dụng là một cái bẫy. Trong tài khoản chỉ có 5 triệu nhưng vẫn có thể mua sắm, chi tiêu như thể mình đang có 50, thậm chí 100 triệu. Điều tưởng chừng phi thực tế này sẽ trở nên khả thi nếu bạn đang sở hữu một chiếc thẻ tín dụng. Loại thẻ này đã quen thuộc với giới trẻ quá rồi, nhưng phòng khi bạn chưa biết, thẻ tín dụng là loại thẻ mà ngân hàng cấp cho bạn với một hạn mức. Số tiền được phép tiêu cụ thể thường là một con số gấp 5 đến 10 lần lương trên thu nhập tháng. Thông thường, sau 45-55 ngày, bạn sẽ phải hoàn trả toàn bộ số tiền đã chi tiêu, hoặc trả số dư tối thiểu của tổng số tiền đã quẹt từ thẻ tín dụng. Trong trường hợp số 2, bạn sẽ phải trả lãi cho phần dư nợ chưa được thanh toán. Chính bởi những đặc điểm này mà thẻ tín dụng có thể mang lại cho người sở hữu cảm giác mình có đầy tiền. Bao nhiêu nước mắt cũng từ đó mà ra cả. Thật không may, Ngọc Minh, chàng trai 28 tuổi trong câu chuyện này, lại là một trong số không ít người trẻ mắc bẫy dư giả khi sở hữu thẻ tín dụng. Thanh toán dư nợ rồi lại dựa vào dư nợ để trang trải cuộc sống, vòng lặp quẩn quanh không hồi kết. Ngọc Minh làm việc trong lĩnh vực ít, hiện đang sinh sống ở Hà Nội. 2 đến 3 năm trước, ở thời điểm đỉnh cao trong sự nghiệp, mình có thể kiếm tới 55 triệu trên tháng nếu chịu khó cày thêm giấc ngoài công việc full time. Tự tin với khả năng kiếm tiền của mình, lại giàu lòng trắc ẩn, cứ lần nào có nhân viên ngân hàng gọi điện đòi tội mở thẻ tín dụng, mình đều ok. Mình có 3 chiếc thẻ tín dụng của 3 ngân hàng khác nhau với hạn mức lần lượt là 20, 50, 150 triệu. Bản thân mình chưa bao giờ nghĩ rằng 3 chiếc thẻ tín dụng này lại khiến mình rơi vào cảnh nợ đậm địa. Gần 2 năm trở lại đây, mình không còn công việc full time, có thể coi là thất nghiệp part time vì thi thoảng cũng có giấc ngoài nhưng không đều. Trong suốt khoảng thời gian ấy, 3 chiếc thẻ tín dụng đã nuôi sống mình. Rơi vào cơn bỉ cực, có những tháng mình phải rút tiền mặt từ thẻ tín dụng để đóng tiền về nhà. Chỉ trong khoảng 1 năm, mình đã dùng hết hạn mức của cả 3 chiếc thẻ tín dụng này. Mỗi tháng, mình chỉ có thể thanh toán số dư tối thiểu của khoản tiền đã tiêu. Tháng nào kiếm được chút bạc khoản tiền, mình sẽ dồn hết lương vào thẻ tín dụng, rồi lại dùng chính số tiền ấy để trang trải cuộc sống. Vòng lặp này cứ tái đi tái lại suốt gần 2 năm qua. Tổng số dư nợ tối thiểu mà mình phải thanh toán cho cả 3 thẻ tín dụng này lên tới 13,5 triệu trên tháng. Không dám nghĩ tới chuyện yêu đương dù đã 28 tuổi vì không có tiền. Cuộc sống của mình chỉ bắt đầu khá khẩm hơn từ cách đây 3 tháng sau khi tìm được một công việc full time gần 1 nét. Lương thực nhận khoảng 17, 5 đến 18 triệu trên tháng. Nếu không có khoản nợ 220 triệu đè lên vai, đây là mức thu nhập đủ để một chàng trai độc thân trang trải cuộc sống, thậm chí còn có thể có dư. Nhưng với mình thì khác. Sau 3 tháng tìm được nguồn thu nhập ổn định, mình mới có cảnh thanh toán dư nợ rồi lại tiêu hết khoản dư nợ đã thanh toán. Hành trình trả nợ cũng nợ 220 triệu đến đây mới bắt đầu. Vì để tiết kiệm chi phí thuê nhà, sinh hoạt, mình đang ở chung với 2 người nữa. Tiền nhà và phí dịch vụ rơi vào khoảng 1,8 triệu trên tháng. Vậy là sau khi trả nợ tín dụng và thanh toán tiền nhà, mỗi tháng mình chỉ còn khoảng 2,2 đến 2,7 triệu đồng để trang trải chi phí đi lại, ăn uống. Với số tiền còn chưa đến 3 triệu ấy, mình cho biết bản thân không dám nghĩ đến chuyện hẹn hò, yêu đương. Thậm chí còn không dám cho phép bản thân được ốm, được nghỉ làm vì chỉ cần lương tháng giảm 200, 500 nghìn thôi là tháng đó với mình lại thêm phần khó khăn, vật vả. Nghĩ lại quãng thời gian từng kiếm được 50-55 triệu trên tháng, mình tự thú, mình thấy hối hận vô cùng vì đã quá tự tin rằng bản thân đủ giỏi để không bao giờ thất nghiệp và đủ thông minh để không bao giờ rơi vào cảnh nợ nần. Thà là nợ vì đầu tư hay nghiện lô đề, cờ bạc đi, nghe còn dễ hiểu, đằng này mình lại nợ vì quá tự tin. Sau này có trả được hết nợ, chắc mình vẫn không thể cho phép bản thân quên bài học này. Gần 3 năm quanh quẩn với 3 cái thẻ tín dụng khiến điểm tín dụng CIC của mình xấu lắm rồi. Không biết sau này có vay được tiền để mà cưới vợ, mua nhà không? Tạm kết, sở hữu thẻ tín dụng ở thời đại này không phải là chuyện gì quá khó khăn. Chỉ cần bạn đã đi làm và nhận lương qua tài khoản ngân hàng với mức lương 5 triệu trên tháng, bạn đã có thể sở hữu thẻ tín dụng với hạn mức thấp nhất là 20 triệu. Tuy nhiên, nếu không có kế hoạch chi tiêu, tiết kiệm rõ ràng, việc gánh nợ vì sở hữu thẻ tín dụng là điều hoàn